Năm 2012, một cột mốc lịch sử được ghi dấu khi Trung Quốc chính thức đưa tàu sân bay đầu tiên mang tên Liêu Ninh vào biên chế hải quân. Con tàu này không chỉ là niềm tự hào của Trung Quốc mà còn là biểu tượng cho tham vọng vươn ra đại dương của quốc gia đông dân nhất thế giới lúc bấy giờ. Nhưng ít ai biết được rằng, 10 năm trước đó, Liêu Ninh chỉ là một xác tàu rỉ sét, không hệ thống điện, không động cơ hoạt động và bị bỏ rơi tại một xưởng đóng tàu ở Ukraine. Đó là Virac, một con tàu tưởng chừng chỉ còn là một đống sắt vụn. Làm thế nào mà Trung Quốc đã biến đống sắt vụn này thành một tàu sân bay hiện đại? Để hiểu câu chuyện của Liêu Ninh, chúng ta phải quay lại những năm cuối thế kỷ 20 khi Liên Xô còn là một siêu cường đối trọng với Mỹ. Trong thời kỳ đó, Ukraine, một nước cộng hòa thuộc Liên Xô, là một trung tâm công nghiệp quân sự khổng lồ. Tại đây, nhà máy đóng tàu Biển Đen tại thành phố Mykolaiv là trung tâm sản sinh những con tàu chiến hùng mạnh, bao gồm cả tàu sân bay cho Hải quân Liên Xô. Một trong số đó là Variak, một tàu sân bay thuộc lớp Kuznetsov được khởi công đóng vào năm 1985. Variak được thiết kế để trở thành một tàu sân bay đa năng, vừa chở máy bay vừa có khả năng phóng tên lửa chống hạm từ dưới sàn tàu. Với lượng dã nước hơn 60.000 tấn, dài 304 mét, con tàu này là biểu tượng cho tham vọng của Hải quân Liên Xô. Tuy nhiên, số phận của nó đã thay đổi hoàn toàn khi Liên Xô tan rã vào năm 1991. Khi Ukraine trở thành một quốc gia độc lập, nước này thừa hưởng một phần di sản quân sự khổng lồ của Liên Xô, bao gồm cả con tàu sân bay mà chúng ta đang nhắc đến. Nhưng với nền kinh tế yếu kém và áp lực từ Mỹ lẫn Nga, Ukraine không đủ khả năng duy trì các dự án quốc phòng quy mô lớn. Variak dù đã hoàn thành khoảng 68%, gồm có thân tàu, động cơ và một phần hệ thống cơ bản, vẫn bị xếp xó tại xưởng đóng tàu. Những thiết bị giá trị như là hệ thống điện, radar và máy móc đã dần bị tháo dỡ. Con tàu trị giá hàng tỷ đô trở thành một khối sắt vụn, phơi mình dưới mưa gió và rỉ sét qua tháng năm. Đến năm 1995, Ukraine đã quyết định thanh lý nó, giao con tàu này cho nhà máy đóng tàu Biển Đen để tìm cách xử lý. Nhưng một con tàu sân bay, dù chưa hoàn thiện, là thiết bị chiến lược nhạy cảm, rất ít nước dám mua và hầu như không có khách hàng nào hỏi thăm. Variak bị bỏ mặc, trở thành biểu tượng cho sự suy tàn của ngành công nghiệp quân sự Ukraine thời hậu Liên Xô. Trong khi Variak đang chết mòn ở Ukraine, cách đó hàng ngàn cây số, Trung Quốc, một quốc gia đang trỗi dậy, bắt đầu nuôi tham vọng xây dựng lực lượng hải quân hiện đại. Vào những năm 1990, Hải quân Trung Quốc chủ yếu hoạt động gần bờ, thiếu khả năng tác chiến biển xa và hoàn toàn không có kinh nghiệm với tàu sân bay. Để đạt được mục tiêu vươn ra đại dương, Trung Quốc cần một nền tảng để học hỏi, và Variak chính là một cơ hội vàng. Năm 1997, một kế hoạch bí mật được triển khai. Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc không trực tiếp ra mặt, mà sử dụng một công ty ở Macau làm bình phong. Người đứng đầu là một doanh nhân từng phục vụ trong quân đội, nay là giám đốc điều hành. Với vỏ bọc là mua con tàu này về để biến thành sòng bạc nổi phục vụ du khách tại Macau, thì quá trình đàm phán với các quan chức Ukraine đã bắt đầu. Quá trình đàm phán không hề đơn giản. Ukraine dù cần tiền, vẫn lo ngại về việc bán một con tàu chiến lược cho Trung Quốc, quốc gia đang bị Mỹ và phương Tây giám sát chặt chẽ. Để thuyết phục thì phía bên kia đã đưa ra lời hứa rằng con tàu sẽ chỉ được sử dụng cho mục đích dân sự. Cuối cùng vào năm 1998, thương vụ hoàn tất với giá 20 triệu đô. Một con số quá rẻ cho một con tàu sân bay dù chưa hoàn thiện. Thương vụ bao gồm cả hàng chục tấn bản vẽ thiết kế và phụ tùng đặc chủng, vốn là kho tàng trí thức quý giá về công nghệ tàu sân bay của Liên Xô. Nhưng mà chuyện thì không chỉ dừng lại ở việc mua tàu. Vấn đề lớn hơn là làm sao để mà đưa con tàu khổng lồ, không có động cơ, không có hệ thống điện, vượt qua hàng chục ngàn hải lý để về với Trung Quốc. Vận chuyển tàu sân bay Variak từ Ukraine đến Trung Quốc là một trong những hành trình ly kỳ nhất trong lịch sử hàng hải. Con tàu này chắc chắn rồi nó không thể tự di chuyển, và nó phải được lai dắt bằng các tàu kéo rất mạnh. Năm 1998, nó đã rời Ukraine, bắt đầu chuyến đi kéo dài hơn 3 năm, đối mặt với vô số những trở ngại. Ngay khi con tàu đến eo biển Bosphorus, cửa ngõ nối Biển Đen với Địa Trung Hải, Thổ Nhĩ Kỳ đã cấm con tàu này đi qua. Lý do được đưa ra là con tàu này nó có kích thước quá lớn và không có động cơ, có thể gây nguy hiểm cho những cơ sở ven biển, đặc biệt là thành phố Istanbul đông đúc. Nhưng đằng sau lý do kỹ thuật, nhiều người tin rằng Thổ Nhĩ Kỳ cũng chịu áp lực từ Mỹ, quốc gia không muốn Trung Quốc sở hữu một tàu sân bay tiềm năng. Thế là Trung Quốc đã đàm phán với Thổ Nhĩ Kỳ trong suốt 3 năm. Trung Quốc cam kết hỗ trợ kinh tế du lịch, thậm chí chi trả các khoản phí bảo hiểm khổng lồ để đảm bảo sự an toàn. Cuối cùng vào cuối năm 2001,
Thổ Nhĩ Kỳ đồng ý cho con tàu này đi qua, nhưng với điều kiện phải có 6 tàu kéo và 21 tàu hỗ trợ để đảm bảo không xảy ra sự cố. Sau khi vượt qua được eo biển Bosphorus, con tàu này tiếp tục hành trình băng qua Địa Trung Hải, vòng qua châu Phi, bởi vì không được phép qua kênh đào Suez nên nó phải đi qua đường này, tiếp tục đi qua Ấn Độ Dương để đến với Trung Quốc. Tổng cộng con tàu này đã đi qua 15.200 hải lý, tức khoảng 28.000 km trong vòng 123 ngày. Trong suốt hành trình, nó đối mặt với bão tố, sự cố kỹ thuật và nguy cơ bị mắc cạn. Có lần, dây cáp kéo bị đứt trong cơn bão. Nó khiến con tàu bị trôi tự do trong nhiều giờ trước khi được kiểm soát lại. Cuối cùng vào tháng 3 của năm 2002, con tàu này đã cập bến cảng Đại Liên thuộc tỉnh Liêu Ninh, Trung Quốc, mà không phải là Macau như tuyên bố ban đầu. Sự xuất hiện của con tàu đánh dấu một bước ngoặt lớn nhưng cũng mở ra một thách thức mới. Làm sao để biến một xác tàu dỉ sét thành một tàu sân bay hoạt động? Khi Variag đến Đại Liên, các lãnh đạo Trung Quốc không giấu được sự phấn khởi. Đây là lần đầu tiên họ có cơ hội sở hữu một tàu sân bay, dù chỉ là một khung tàu chưa hoàn thiện. Nhưng niềm vui đã nhanh chóng nhường chỗ cho thực tế. Con tàu này ở trạng thái thê thảm, không điện, không radar, không hệ thống điều khiển, và thân tàu rỉ sét sau gần 15 năm bị bỏ hoang. Tuy vậy, những gì diễn ra tiếp theo đã chứng minh cho quyết tâm của Trung Quốc. Ngay sau khi Variag được đưa lên ụ nổi, các chuyên gia từ Hải quân Trung Quốc và Tập đoàn Công nghiệp Đóng tàu Trung Quốc bắt đầu kiểm tra nó. Kết quả khiến họ bất ngờ, thân tàu chất lượng rất cao. Nhờ công nghệ thép tiên tiến của Liên Xô và lớp sơn chống ăn mòn, thân tàu vẫn còn gần như là nguyên vẹn. Sau khi tẩy rỉ sét thì lớp thép bên trong trông như là còn mới nguyên. Kết cấu tổng thể được đánh giá là tuyệt vời. Quan trọng hơn, họ đã có những bản vẽ kỹ thuật. Những bản vẽ này là kho báu vô giá, cung cấp thông tin chi tiết về thiết kế tàu sân bay, từ cấu trúc thân tàu đến hệ thống vũ khí. Những phát hiện này cho thấy con tàu này không chỉ là một cái xác mà là một nền tảng hoàn hảo để Trung Quốc học hỏi và phát triển. Tháng 4 năm 2005, Variag được kéo vào bến tàu 300.000 tấn tại nhà máy đóng tàu ở Đại Liên, nơi bắt đầu quá trình cải tạo kéo dài 4 năm. Công việc được chia thành hai giai đoạn chính. Giai đoạn 1 là phục hồi. Toàn bộ thân tàu được làm sạch, loại bỏ rỉ sét và phủ lớp sơn chống ăn mòn mới. Các hệ thống cơ bản đã được tháo dỡ trước đó sẽ được khôi phục trở lại, bao gồm hệ thống cấp điện để cung cấp năng lượng cho con tàu, hệ thống chiếu sáng và thông gió đảm bảo điều kiện hoạt động, hệ thống điều khiển cơ bản để tàu có thể di chuyển. Các tua bin hơi và nồi hơi được sửa chữa, đảm bảo tàu có thể tự di chuyển mà không cần tàu kéo. Sau giai đoạn này, con tàu từ một cái xác bất động trở thành một con tàu có khả năng hoạt động cơ bản. Nhưng để trở thành tàu sân bay thì nó cần nhiều hơn thế. Để biến Variag trở thành một tàu sân bay thực thụ, Trung Quốc đã tập trung vào 3 yếu tố chính. Một là sàn đáp máy bay. Con tàu này được thiết kế với sàn đáp kiểu sử dụng mũi cong lên để hỗ trợ máy bay cất cánh. Trung Quốc sau đó đã hoàn thiện sàn đáp, lắp đặt dây cáp hãm để máy bay hạ cánh an toàn và kiểm tra khả năng chịu lực của sàn. Các máy bay được chọn là J-15, phiên bản sao chép của Su-33 từ Nga, được tối ưu cho tàu sân bay. Trung Quốc cũng trang bị hệ thống phòng không tầm gần cho tàu này để chống tên lửa và máy bay của đối phương. Pháo phòng không cũng đã được lắp đặt. Trung Quốc cũng lắp đặt hệ thống radar để phát hiện mục tiêu trên không và trên biển. Hệ thống chỉ huy và điều khiển được tích hợp, cho phép tàu phối hợp với các phi đội máy bay và tàu hộ tống. Tháng 4 năm 2009, Variag được chuyển đến một bến tàu mới tại Đại Liên và chính thức được đổi tên thành Liêu Ninh, lấy tên tỉnh nơi nó được khai sinh, mà chính xác hơn là nơi nó được tái sinh từ một đống sắt vụn. Tên gọi này đánh dấu sự kết thúc của quá khứ Liên Xô và khởi đầu vai trò mới với một cái tên mới trong Hải quân Trung Quốc. Từ năm 2011, Liêu Ninh đã bắt đầu những cuộc thử nghiệm trên biển, kiểm tra khả năng di chuyển, hệ thống radar và hoạt động của máy bay J-15. Sau hơn một năm với hàng chục đợt thử nghiệm, vào tháng 9 của năm 2012, Liêu Ninh chính thức được bàn giao cho Hải quân Trung Quốc, trở thành tàu sân bay đầu tiên của quốc gia này. Sự ra đời của Liêu Ninh không chỉ là một thành tựu kỹ thuật mà còn là bước ngoặt chiến lược cho Hải quân Trung Quốc. Trước Liêu Ninh, Hải quân Trung Quốc chủ yếu hoạt động gần bờ với những tàu khu trục và tàu ngầm không đủ khả năng tác chiến xa. Liêu Ninh với phi đội máy bay và tàu hộ tống mở rộng tầm hoạt động của Hải quân Trung Quốc thêm khoảng 2.000 km, cho phép nước này triển khai sức mạnh ở nhiều vùng biển. Từ một đống sắt thép của Liên Xô và những tài liệu thiết kế đi kèm, đó chính là kho báu giúp Trung Quốc rút ngắn ít nhất 20 năm phát triển công nghệ tàu sân bay. Các kỹ sư Trung Quốc đã học được cách thiết kế thân tàu, hệ thống động lực và sàn đáp máy bay.
Kinh nghiệm này được áp dụng trực tiếp vào tàu sân bay nội địa đầu tiên, tàu Sơn Đông ra mắt vào năm 2019 với thiết kế cải tiến và thời gian đóng nhanh hơn. Liêu Ninh cũng là một trường học thực tế cho hàng ngàn phi công, kỹ sư và thủy thủ Trung Quốc. Việc vận hành một tàu sân bay đòi hỏi kỹ năng phức tạp, từ điều khiển máy bay cất hạ cánh đến phối hợp các nhóm tác chiến. Trung Quốc đã xây dựng các trung tâm huấn luyện trên biển, mô phỏng san đáp của Liêu Ninh để đào tạo phi công trước khi đưa họ lên tàu. Trước Liêu Ninh, các tàu chiến Trung Quốc được thiết kế đa năng, vừa chống tàu, vừa phòng không, vừa săn ngầm, nhưng mô hình này không tận dụng được ưu thế vượt trội của từng loại tàu. Và Liêu Ninh đã thay đổi tư duy, đưa Hải quân Trung Quốc sang một mô hình tác chiến mới, tương tự như Hải quân Mỹ. Liêu Ninh không chỉ là vũ khí mà còn là biểu tượng của sự trỗi dậy của Trung Quốc và là cách Trung Quốc đã biến một đống sắt vụn trở thành một vũ khí của mình như thế nào.